Xin chào tất cả các bạn, mình xin được giới thiệu mình là Nga, chuyên phân phối dòng sản phẩm của Amnature. Hôm nay mình làm video này để muốn giới thiệu cho các bạn một cái loại sữa rửa mặt của bên mình, đó là sữa rửa mặt của Amnature với chiết xuất hoàn toàn từ thiên nhiên như là cúc La Mã, tảo biển và nô hội cùng một số thành phần khác nữa. Các bạn ơi, thì thành phần của nó là hoàn toàn từ thiên nhiên thì có an toàn hay không ạ? Tuyệt đối an toàn luôn, đúng không? Với tất cả các loại da. Các bạn, một số bạn mà sợ mà da mình bị nhạy cảm ấy thì các bạn test thử ra tay nhé. Và đặc điểm nổi trội thứ hai của nó đó là có đầu silicon mềm mại luôn, giúp chúng ta làm sạch sâu này ở bên trong này, đánh bay những cái lớp tế bào chết này, nó tạo thành sừng lên rồi đấy. Và đặc điểm thứ ba đó là giúp chúng ta rất chi là tiết kiệm với cơ chế tạo bọt mịn này, rất chi là mịn luôn, làm cho chúng ta sạch sâu ở bên trong, loại bỏ các loại vi khuẩn này, và làm những cái mụn đầu đen ở các hai bên khóe mũi này và phần trán, phần cằm, sẽ giúp chúng ta đánh bay được những cái mụn đầu đen, những chất nhờn. Và hôm nay mình xin được test thử cho các bạn xem nhé. Đây là mình vừa đi làm về, da rất chi là nhờn luôn, bóng nhẫy luôn, và vi khuẩn này nhiều lắm, da nhờn, bụi bẩn nhiều và vi khuẩn tất nhiên là nó sẽ rất chi là nhiều luôn. Và mình xin được test thử cho các bạn xem nhé. Thứ nhất là chúng ta, trước khi mình đang làm video cho nên là mình không rửa mặt được. Thứ nhất là chúng ta làm ướt da mặt này. Điều thứ hai là chúng ta sử dụng lấy một đầu silicone này, chúng ta ấn để tạo bọt này, và chúng ta chấm ra các điểm nhé. Rất chi là tiết kiệm các bạn ạ. Xong chúng ta tiến hành massage này. Các bạn biết là đặc điểm nổi trội của cái đầu silicone này là giúp chúng ta làm sạch sâu ở bên trong này. Đặc điểm thứ hai này, giúp chúng ta là massage vùng da mặt của mình nhé. Các bạn cũng biết là da mặt được massage rất chi là thích, và giảm cái tình trạng là bị các cơ ấy, bị chảy xệ luôn. Mùi rất chi là thơm các bạn ơi. Chúng ta cứ tiến hành massage theo chiều kim đồng hồ nhé. Chúng ta nhớ là lưu ý là những cái bạn nào bị nhiều mụn đầu đen ấy, ở hai bên cánh mũi, khóe mũi này là chúng ta phải massage kỹ nhé. Những bạn nào mà chưa sở hữu cho mình một cái lọ sữa rửa mặt mà có hai công dụng như này, vừa tiến hành vừa làm sạch da, vừa làm massage da mặt nhé, thì chúng ta hãy nhanh tay sở hữu ngay cho mình một em này về để chăm sóc da nhé. Các bạn thấy không? Rất chi là sạch. Mình đang làm video nên là mình không rửa mặt được. Rồi, chút nữa mình sẽ đi rửa. Các bạn xem này, da mình sạch hơn rất nhiều rồi đấy. Các bạn nhớ ủng hộ mình nhé. Tạm biệt các bạn.